Tuần rồi thì mình có đăng một video review một tô phở có giá là 100 đô. Và sau khi đăng thì mình có nhận được một số bình luận như thế này. Mày có biết là ngoài kia có bao nhiêu người đang đói khổ không? Mày có biết là đất nước chúng ta đang còn nghèo, sao mày lấy 100 đô đi ăn phở mà không đi làm từ thiện? Nếu mà ai cho tao 100 đô thì tao sẽ đi ăn thử coi nó có ngon hay không. Thật ra thì ban đầu mình cũng phản ứng y như các bạn vậy. Bởi vì chúng ta đã quá quen với việc thưởng thức ẩm thực Việt Nam với giá rẻ. Bạn có thể dễ dàng tìm thấy một ổ bánh mì có giá 15.000, hay là một dĩa cơm tấm có giá 25.000, hoặc là một tô phở có giá chưa tới 40.000. Nhưng chỉ cần nhìn thấy một ổ bánh mì được làm khác đi bán với giá 52.000, hoặc là một tô phở được nấu khác đi bán với giá cao hơn, thì các bạn sẵn sàng chê là đắt. Nhưng đó chỉ là phản ứng bình thường của người tiêu dùng. Còn đối với các chuyên gia thì giá cả của ẩm thực Việt Nam thật sự không xứng tầm so với chất lượng. Bạn có thể sẵn sàng bỏ 60.000 cho một ly trà sữa Đài Loan, hay là 100.000 cho một ly cà phê Starbucks, hay là gần 1 triệu đồng cho một phần sashimi đến từ Nhật Bản. Và giá của những món đó thì các bạn đều cho là rất là bình thường. Nhưng mà còn đối với đồ ăn Việt Nam thì lại không. Và câu hỏi đặt ra là tại sao? Mình đã từng đọc một bài báo của một đầu bếp nổi tiếng có tên là Gordon Ramsay. Và ông cũng đã từng khẳng định rằng chất lượng của ẩm thực Việt Nam thật sự quá cao so với giá thành, để khẳng định về độ tinh tế lẫn kinh tế của ẩm thực Việt Nam. Và có một sự thật là chúng ta đang chi trả quá ít cho một nền ẩm thực quá đổi tinh tế và tuyệt vời nếu so với bạn bè quốc tế. Nhiều người trong giới ẩm thực cao cấp đã khen nức nở ông Ono Yuri, chủ của một nhà hàng sushi tại Nhật Bản với 3 sao Michelin, bởi vì mỗi ngày ông phải thức dậy vào lúc 4-5 giờ sáng để ra chợ mua cá tươi. Và cái giá phải trả cho độ tươi đó thì rơi vào khoảng tầm 300 đô nếu mà thực khách muốn thưởng thức. Quá là cao đúng không? Trong khi đó thì không ai nhận ra ở Việt Nam thì chuyện này cũng bình thường như cân đường hộp sữa vậy. Bởi vì từ chủ nhà hàng cho đến những người nội trợ, ai cũng đều làm mỗi ngày để có thể phục vụ những món ăn ngon. Và câu chuyện của anh Peter Cường đã khiến mình rất là ngạc nhiên khi biết về lý do mà anh quyết định làm một tô phở khác với tô phở bình thường. Ai tới Việt Nam á, người ta thấy món đặc biệt của Việt Nam trước là phở, thứ hai là bánh mì. Nhưng mà người thấy đồ ăn của Việt Nam người thấy ngon, nhưng mà người ta muốn ăn rẻ thôi. Đồ ăn của Việt Nam không bán mắc được. Đồ ăn của người Pháp, người Nhật, người ta cũng bán mắc được, nhưng mà đồ ăn của Việt Nam ngon nhưng mà không bán mắc được. Bây giờ tôi muốn thay đổi suy nghĩ của người ta. Đồ ăn của Việt Nam cũng ngon nhưng mà cũng không có rẻ đâu. Người ta tới đây hỏi nhiều lần đấy, mày cho cái gì ở trong này á, người ta suy nghĩ curiosity, they want to try. Thứ hai là bây giờ người Việt Nam và nước ngoài người ta muốn suy nghĩ món đồ ăn của Việt Nam lại, ta phải thay đổi. Vì bây giờ em thấy ông ở Sài Gòn, ở Việt Nam cái gì cũng thay đổi, món ăn của mình cũng thay đổi được. Ở Sài Gòn nếu mà muốn ăn phở bán ở ngoài, nếu mà bán ăn được 60.000 không bán được. Nếu mà người ta làm ramen của người Nhật á, cái đó bán được 150.000, 200.000, không có ai nói sao. Anh là người bếp á, anh làm với hợp với nhiều người Nhật đó, mình thấy cái đó làm ramen dễ hơn phở, rẻ hơn phở. Tại vì thịt bò cái đó là mắc hơn, cái đó làm lâu hơn. Thịt bò của mình phải làm trong cái đó cần 24 tiếng. Nếu mà thịt của ramen dễ nấu lắm và rẻ hơn, nhưng mà người ta bán được mắc hơn mình. Tại sao? Tại vì cái đó lắm món của người Nhật. Phở là ngon hơn, khó làm hơn. Tại sao? Cái này rẻ hơn. Tôi muốn người ta thay đổi cái này. Tại vì phở của mình cũng ngon và khó làm hơn, có thể cũng là mắc hơn. Tôi làm 100 đô như vậy cho người ta phải ăn, người ta phải suy nghĩ lại. Có nhiều người lắm, người Việt người ta cũng tới ăn thử, người Việt kiều cũng tới đây nhiều lắm. Tại vì người Việt thấy ăn nhiều phở bánh mì, nhưng mà cái nào cũng giống nhau. Bây giờ mình làm khác hơn cho người ta thay đổi ở đây. Và người nước ngoài cũng vậy như vậy luôn. Người ta tới đây, người ta tới bây giờ tới Việt Nam, tôi muốn người ta thay đổi.